Chào bà con và các nhà vườn, đã bao giờ chúng ta đứng trên mảnh vườn của mình và chứng kiến một hiện tượng vô cùng kỳ lạ chưa? Cùng một loại phân bón đó, cùng một liều lượng y chang nhau, nhưng khi bà con rải vào ngày mùng 1 âm lịch lại cho ra một kết quả khác biệt một trời một vực so với khi rải vào ngày rằm. Chắc hẳn nhiều người sẽ chép miệng cho rằng đây chỉ là kinh nghiệm dân gian hay thậm chí là một chút mê tín truyền miệng. Nhưng trong bài phân tích chuyên sâu hôm nay, chúng ta sẽ cùng lật mở bức màn bí ẩn này. Và bà con sẽ thấy sự chênh lệch năng suất khổng lồ ấy hoàn toàn không phải là ngẫu nhiên đâu nha. Nào, hãy cùng đi sâu vào vấn đề này. Khẳng định mạnh mẽ với bà con luôn, đây tuyệt đối không phải là chuyện tâm linh đồng ruộng. Những gì chúng ta sắp mổ xẻ ở đây là sự kết hợp cực kỳ chuẩn xác giữa vật lý thiên văn và sinh lý học thực vật. Cơ chế thực sự đằng cho nó chính là những định luật vật lý đang chi phối trực tiếp đến từng tế bào, từng mạch nhựa của cây trồng trên khu vườn của bà con, mỗi giây mỗi phút. Phần 1. Bí ẩn của năng suất và những biến động thất thường trên đồng ruộng. Chuyển sang phần 2. Lực hấp dẫn của mặt trăng tác động thế nào lên dòng nhựa của cây? Thực tế canh tác cho thấy, có những lúc rải cả bao phân nhưng dưa lưới vẫn rỗng ruột, sầu riêng vẫn rụng trái non lả tả. Lý do cốt lõi nằm ở hệ thống dịch tiết bên trong cây, hay thuật ngữ chuyên ngành gọi là dòng nhựa nguyên. Bà con cứ hình dung, cây trồng của chúng ta chứa tới 70-80% là nước, và giống hệt như cách mặt trăng tạo ra thủy triều trên đại dương, lực hấp dẫn của nó thay đổi liên tục suốt 29,5 ngày, tạo ra những đợt thủy triều thu nhỏ ngay bên trong thân cây, trực tiếp kéo và đẩy hệ thống mạch dẫn này. Và điều này minh họa cực kỳ rõ nét qua hướng di chuyển của dòng nhựa. Hãy nhìn vào cơ chế này. Vào ngày mồng 1 âm lịch, khi lực hấp dẫn của mặt trăng giảm xuống mức thấp, dòng nhựa nguyên sẽ mang theo dưỡng chất rút sâu xuống hệ rễ. Ngược lại, đúng vào ngày rằm, lực kéo đạt đến đỉnh điểm, dòng nhựa sẽ trào dâng mãnh liệt lên phần tán lá và hoa quả. Có thể nói nôm na, mặt trăng chính là một vị nhạc trưởng vô hình, chỉ đạo chính xác nơi nào cây đang vận chuyển và chuyển hóa chất dinh dưỡng. Bước vào phần 3, ngày mùng 1 âm lịch, thời điểm bứt phá của bộ rễ. Ở pha trăng non, tức là những ngày quanh mùng 1, ánh sáng yếu đi và lực hút thấp, sẽ phát ra một tín hiệu sinh lý đặc biệt. Cây sẽ dồn toàn bộ năng lượng để đâm sâu hệ thống rễ xuống đất. Bà con hãy chú ý vào đường biểu diễn màu xám có các điểm đánh dấu tam giác trên biểu đồ nghiên cứu cây cà rốt này. Dữ liệu khoa học sinh lý học đã chứng minh hoàn toàn rõ ràng. Khối lượng chất khô của rễ đạt mức vượt trội tuyệt đối khi được gieo trồng và chăm sóc đồng bộ đúng vào chu kỳ trăng non. Đứng dưới góc độ kỹ thuật nông nghiệp chuyên sâu, thì đây chính là thời điểm vàng vô giá để chúng ta tác động các loại phân bón kích rễ. Cụ thể, việc đưa phân bón MAP 2 pha, tức dòng Mono Ammonium Phosphate 12610 vào đất lúc này đúng là một mũi tên trúng đích. Với hàm lượng lân cực cao lên tới 61%, kết hợp cùng lực hướng tâm tự nhiên dồn nhựa xuống rễ của ngày mùng 1, cây trồng sẽ háo đói và hấp thụ tối đa lượng lân này để phân nhánh rễ tơ. Nó tạo ra một bộ rễ khỏe mạnh, bám sâu, làm bệ phóng cực kỳ vững chắc cho cả chu kỳ sinh trưởng về sau. Tiếp theo là phần 4, ngày rằm, sự bùng nổ của thân lá và trái. Ngược lại với mùng 1, khi lực hấp dẫn đạt đỉnh vào ngày rằm, dòng nhựa bị kéo trào dâng mãnh liệt lên phần trên mặt đất. Không chỉ là lực đẩy vật lý đâu thưa bà con. Nồng độ các hormone điều hòa sinh trưởng, điển hình nhất là cytokinin, vươn tới mức cực đại ngay lúc này. Sự cộng hưởng giữa nước, dinh dưỡng trào lên và hormone sinh trưởng tạo ra một cơn bão sinh học hoàn hảo. Nó thúc đẩy tối đa quá trình quang hợp, phát đọt non, ra hoa và làm phình to tế bào quả. Dựa trên nguyên lý tuyệt vời đó, phác đồ hành động cho nhà vườn cực kỳ rõ ràng. Khi đến ngày rằm, chiến lược canh tác bắt buộc phải xoay trục ngay lập tức. Thay vì bón phân gốc để kích rễ, chúng ta cần tập trung đánh mạnh vào việc phun qua lá và nuôi quả. Đây chính là thời điểm không thể tốt hơn để áp dụng canxi bo nhằm chống rụng trái non, chống nước trái. Đồng thời, sử dụng các loại phân bón lá hữu cơ như Gaget 04 để cây hấp thụ triệt để dưỡng chất ngay qua bề mặt lá, hỗ trợ sự phát triển bùng nổ của toàn bộ giàn tán trên không. Đến phần 5, những sai lầm đắt giá và vô cùng phổ biến trên đồng ruộng. Rất nhiều trang trại thất bại thảm hại tốn hàng chục triệu tiền phân thuốc chỉ vì phớt lờ nhịp điệu tự nhiên này. Hãy phân tích luật nhân quả một chút. Nếu bà con cứ đổ dồn phân bón tạo rễ, chứa hàm lượng lân cao tích vào đúng ngày rằm, thì nói thẳng ra chúng ta đang dùng tiền để ép cây chống lại áp lực đẩy hướng lên của chính nó. Kết quả không chỉ là sự rửa trôi lãng phí phân bón, tệ hơn nữa, cây sẽ bị sốc sinh lý. Hậu quả nhãn tiền là hiện tượng rụng lóng sầu riêng hay nứt trái dưa lưới hàng loạt mà không rõ nguyên nhân. Điểm thú vị và trực quan nhất trên hình ảnh hiện trường này là gì? Mời bà con xem kỹ. Lô xả bên trái là cách canh tác truyền thống, bón phân vô tội vạ không theo chu kỳ. Ngược lại, lô bên phải được bổ sung phân trùng quế và tuân thủ tuyệt đối, nhịp nhàng theo chu kỳ mặt trăng. Sự chênh lệch khủng khiếp về chiều cao,
độ xanh bóng mở màng và số lượng chồi đẻ nhánh là minh chứng rõ ràng nhất. Tôn trọng nhịp điệu sinh học không phải là lý thuyết suông, nó chính là chìa khóa vàng của năng suất. Phần 6. Phác đồ canh tác chuẩn mực mà các nhà vườn cần áp dụng ngay. Để biến mớ lý thuyết hàn lâm này thành tiền tươi thóc thật trên mỗi hecta canh tác, đây là quy trình 3 bước cốt lõi bà con cần nắm vững. Bước 1. Luôn dùng nông lịch âm để định đoạt thời vụ rải phân. Bước 2. Mọi quá trình ủ vi sinh và vật tư hữu cơ phải được chuẩn bị hoàn tất trước thời điểm vàng từ 1 đến 2 ngày. Và bước 3. Đồng bộ hóa mọi hoạt động rải phân, phun thuốc tưới tiêu chuẩn xác theo đúng nhịp đập của chu kỳ mặt trăng. Còn nhớ rằng, nền tảng của một bộ rễ khỏe mạnh luôn luôn bắt đầu từ một nền đất sống. Phác đồ sinh học ưu việt nhất hiện nay được các chuyên gia khuyến nghị bao gồm 20 tấn phân chuồng hoai mục kết hợp với 15 tấn phân trùng quế trên 1 hecta. Đặc biệt quan trọng là phải đưa chế phẩm Himbio vào đất. Chế phẩm này chứa các chủng nấm đối kháng Trichoderma cực mạnh như GMA4, SMA5, DMA8 hay GMA11. Nó sẽ tạo ra một hàng rào bảo vệ rễ khỏi tuyến trùng và nấm bệnh hại, giúp rễ bung mạnh và tối đa hóa khả năng hút dinh dưỡng trong những ngày trăng non. Vậy, điểm mấu chốt ở đây là chúng ta cần hệ thống hóa toàn bộ quy trình này vào một ma trận dinh dưỡng cực kỳ đơn giản để dễ áp dụng. Bà con chỉ cần ghi nhớ đúng công thức này. Chu kỳ mùng 1 âm lịch là trăng non, lực hút giảm, rễ phát triển mạnh. Hãy cung cấp ngay phân MAP 12610. Còn chu kỳ ngày rằm là trăng tròn, lực kéo cực mạnh, tán lá và hoa quả bùng nổ. Hãy phun ngay Cancibor và Gatex 04. Áp dụng ma trận này không chỉ là lời khuyên, mà là yếu tố sống còn đối với những vườn trồng cây giá trị cao, đòi hỏi kỹ thuật khắt khe như dưa lưới, sầu riêng hay bưởi, cam quýt. Chào bà con! Trong bản phân tích chuyên sâu ngày hôm nay, chúng ta sẽ gạt bỏ hết những lý thuyết chung chung. Thực sự thì chúng ta sẽ giải phẫu một cơ chế khoa học cực kỳ đột phá, một bí quyết đã được thực chứng để giúp rễ cây hút nước và phân bón mạnh gấp đôi bình thường. Nghe có vẻ khó tin đúng không? Nhưng hôm nay, chúng ta sẽ nói về cách mượn sức mạnh khổng lồ của tự nhiên, chính xác là lực hấp dẫn từ vũ trụ để ép cây trồng ăn trọn vẹn từng hạt NPK, từng giọt nước mà bà con tưới xuống. Tuyệt đối không lãng phí một gam nào. Nào, chúng ta cũng bắt đầu nhé. Bà con đã bao giờ bực mình khi thấy rõ ràng là hai mảnh vườn dùng y chang một lượng phân bón cùng một công thức NPK hay phần hữu cơ mà kết quả thu về lại một trời một vực chưa? Cây nhà người ta thì xanh tốt, cây nhà mình thì lẹt đẹt. Nguyên nhân thực sự không nằm ở loại phân bón đâu bà con ạ, mà nó nằm ở thời điểm bón. Nói thẳng ra, đổ hàng tấn phân bón đắt tiền xuống đất lúc rễ cây đang đóng cửa thì chẳng khác nào ném tiền qua cửa sổ. Phân bị rửa trôi thẳng xuống tầng nước ngầm, vừa phí tiền vừa hỏng đất. Và hôm nay, chúng ta sẽ vạch trần cái công đắc bí mật điều khiển bộ rễ này. Đó chính là lực hút thủy triều dưới lòng đất. Lộ trình của chúng ta hôm nay rất rành mạch, đi thẳng vào vấn đề. 1 là thủy triều dưới lòng đất, 2. Cơ chế hút dinh dưỡng, 3. Những sai lầm cực kỳ tốn kém khi bón phân, 4. Phác đồ bón phân chuẩn, và cuối cùng là ứng dụng thực tiễn ngay trên mảnh vườn của bà con. Đến cuối bản phân tích này, bà con chắc chắn sẽ có trong tay một lịch trình bón phân thực dụng, chuẩn không cần chỉnh. Đi ngay vào phần đầu tiên, thủy triều dưới lòng đất, để xem các lực lượng vũ trụ đang nhào nặn nền đất dưới chân chúng ta như thế nào. Ai cũng biết lực hút của mặt trăng mạnh tới mức kéo được cả nước biển tạo thành thủy triều, đúng không? Nhưng có một sự thật cực kỳ đáng kinh ngạc thế này. Lực hấp dẫn đó cũng làm y chang như vậy với mạch nước ngầm ngay dưới rễ của bà con. Khoa học gọi nó là vi thủy triều hay microtides. Vào những ngày trăng tròn hoặc không trăng, tức là trăng mới, cái lực hút vô hình này sẽ kéo mạch nước ngầm dâng lên, tạo ra những đợt sóng độ ẩm dâng cao ngay đúng vùng rễ hoạt động. Nước cứ thế tự động đẩy về phía rễ cây một cách hoàn toàn tự nhiên. Khủng khiếp chưa? Nhưng chưa dừng lại ở đó đâu. Cơ chế này tinh vi lắm. Bà con để ý, ánh sáng mặt trăng nhìn thì có vẻ yếu ớt, chỉ từ 0,1 đến 1 lux thôi. Nhưng nó lại mang theo giải bức sóng ánh sáng xanh từ 450 đến 480 nanomet. Và giải ánh sáng này làm gì? Nó đâm xuyên qua màn đêm, kích hoạt một thụ thể quang học cực kỳ đặc biệt trong cây, gọi là cryptochrome. Giống như việc bấm một nút khởi động vậy. Khi cryptochrome bị đánh thức, nhịp sinh học của cây lập tức thay đổi, các quá trình trao đổi chất tăng tốc và cây bắt đầu tổng hợp các chất bảo vệ. Thế nên, độ dẻo dai và sức đề kháng chống lại nấm bệnh của cây tăng lên một cách chóng mặt. Chuyển sang phần 2, cơ chế hút dinh dưỡng. Bây giờ chúng ta sẽ xem xét những lực vũ trụ này điều khiển dòng chảy bên trong thân cây như thế nào nhé. Bà con nhìn vào đây, có một sự đối lập cực kỳ rõ ràng giữa hai pha của cây. Vào pha trăng tròn, lực hấp dẫn trên cao đạt mức tối đa. Nó giống như một cái máy bơm khổng lồ, hút toàn bộ dòng nhựa và độ ẩm dâng trào lên trên. Cây sẽ dồn toàn lực để nuôi tán lá, cảnh và hoa quả. Nhưng ngược lại, vào pha trăng mới, hay những ngày tối trời, năng lượng của cây quay ngoắt 180 độ. Nó rút mạnh xuống dưới để làm gì? Để củng cố, mở rộng và đâm sâu mạng lưới rễ. Nóng được nhịp đập lên xuống này chính là chìa khóa vàng để bà con thao túng năng suất. Có một nghiên cứu khoa học đã khẳng định thế này, lượng độ ẩm trong đất cao nhất vào thời điểm này. Và các thử nghiệm đã chứng minh rằng
hạt giống sẽ hấp thụ nhiều nước nhất vào thời điểm trắng tròn. Nói một cách dễ hiểu là, lực hấp dẫn càng lớn, đất càng ngập nhiều nước. Nước lúc này đóng vai trò như một cỗ xe tải siêu tốc vận chuyển dinh dưỡng. Nếu bà con đưa phân bón vào đúng cái nhịp này, hiệu suất hút phân của rễ sẽ tăng vọt lên mức tối đa, ăn trọn vẹn không chệch đi đầu một ly nào. Giờ sang phần 3, sai lầm khi bón phân. Nếu cứ phớt lờ những nhịp điệu tự nhiên này, bà con đang tự ném tiền của mình đi đấy. Hãy cùng mổ xẻ những sai lầm cực kỳ tốn kém mà rất nhiều nhà nông đang vô tình mắc phải hàng ngày. Phải nói thẳng thế này, rất nhiều bác vác hàng bao NPK, lân hay phân hữu cơ đắt tiền dạ giải ngay vào ngày trăng tròn. Sai lầm cực kỳ tai hại. Lúc đó cây đang bận rộn đẩy nhựa lên ngọn, rễ đang ở trạng thái nghỉ ngơi, đóng cửa không ăn phân. Kết quả, phân bón nằm im trong đất bị cố định lại hoặc bị nước rửa trôi sạch bách. Vừa xót ruột vừa mất tiền. Tương tự, nếu xách kéo đi cắt tỉa cành đúng lúc nhựa cây đang chảy xiết lên trên thì chẳng khác nào làm cây bị chảy máu ồ ạt, cây suy kiệt cực nhanh. Còn gieo hạt vào ngày cật điểm, tức là lúc mặt trắng sát trái đất nhất ấy, độ ẩm đất lúc này dư thừa quá mức, gieo xuống là nấm bệnh bùng phát ăn đứt luôn lứa cây non nớt. Thế thì mấu chốt ở đây là con số 27.3. Tại sao lại là 27.3? Đây chính là số ngày mặt trăng đi hết một vòng qua các chòm sao, tạo ra một nhịp điệu đi lên và đi xuống cực kỳ rành mạch. Bà con nhớ nha, không chỉ canh ngày rằm mùng 1 đâu, mà chính cái chu kỳ vận động 27.3 ngày này mới là thời gian biểu tối thượng cho mọi hoạt động đồng áng. Bám sát con số này là chúng ta đã nắm bắt được nhịp thở của tự nhiên rồi. Vậy giải pháp là gì? Phần 4. Phác đồ bón phân chuẩn. Chúng ta sẽ cùng nhau lập ra một lịch trình canh tác thực dụng, không vòng vo, để kiểm soát tối đa lượng vật tư đầu vào. Bà con nhìn vào bảng phác đồ này, nguyên tắc của nó cực kỳ nghiêm ngặt, phân chia rõ ràng. Trong những ngày mặt trăng đi xuống, năng lượng dồn hết về bộ rễ. Đây chính là thời điểm vàng để bón gốc. Lúc này, bà con dùng các dòng phân hữu cơ hoai mục, phân lân hay các chế phẩm sinh học như BD500 hay phân sừng bò để kích rễ non bung ra trắng xóa. Tuyệt vời nhất là lúc này. Ngược lại, vào những ngày mặt trăng đi lên, nhựa dồn lên ngọn, lúc này tuyệt đối ngừng bón gốc mà ưu tiên đánh mạnh qua lá. Bà con phun chế phẩm BD501, silica sừng bò hoặc các dòng phân bón lá vi lượng. Cây sẽ hấp thu cực mạnh để bung đọt, dày lá và quang hợp tối đa. Thấy không? Mọi thứ phải khớp với nhau như bánh răng đồng hồ vậy. Nhìn sâu hơn một chút về mặt hóa sinh, thực chất chúng ta đang điều khiển hai quá trình cốt lõi. Một bên là quá trình canxi, nó mang tính đất, chịu ảnh hưởng của mặt trăng. Quá trình này đóng vai trò then chốt để xây một bộ rễ mập mạp cắm sâu vào lòng đất. Bên kia là quá trình silic, mang năng lượng vũ trụ, chịu ảnh hưởng của sao thổ, giúp tán lá vươn rộng, tế bào dày dặn, kháng sâu bệnh, cực tốt. Cây trồng của bà con chỉ thực sự phá vỡ giới hạn năng suất khi cả hai quá trình này được bơm dinh dưỡng đúng nhịp điệu của nó, chứ không phải cứ tiện lúc nào bón lúc đó đâu. Và phần cuối cùng, phần 5, ứng dụng thực tiễn. Lý thuyết hay đến mấy mà không ra được tiền thì cũng vứt. Giờ là lúc biến khoa học thành hành động thực tế trên rẫy của bà con. Khi bà con dọn đất, trộn than sinh học biochar hay rơm dạ mục vào đất, hãy cành ngay vào phà mặt trăng đi xuống. Kết hợp với chu kỳ độ ẩm dâng cao tự nhiên lúc này, bà con đang thực sự khóa chặt toàn bộ chất dinh dưỡng lại trong cấu trúc đất, không cho nó rửa trôi đi đâu cả. Kỹ thuật canh ngày chuẩn xác này sẽ làm tăng hiệu quả của từng gram phân bón lên theo cấp số nhân. Hệ vi sinh vật trong đất sẽ bùng nổ tưng bừng đúng ngay lúc rễ non đâm ra tỉa mồi. Phải gọi là sự kết hợp hoàn hảo. Tóm gọn lại, bà con chỉ cần nhớ đúng phác đồ 3 bước dứt khoát này cho tôi. Áp dụng được ngay ngày mai. Bước 1, mở lịch nông vụ ra xem hiện tại đang ở phang mặt trăng đi lên hay đi xuống. Bước 2, nếu đang đi xuống, dồn tổng lực bón gốc, phân hữu cơ, phân vi sinh, lân hay BD500 cứ thế mà tấp vào để bung rễ. Bước 3, nếu đang đi lên, cất bao phần gốc đi. Chuyển sang phun xịt qua lá, dùng BD501 hoặc phun amino acid dưỡng đọt. Cứ bám sát nguyên tắc thép này, tôi cam đoan năng suất và độ sung mãn của vườn cây nhà bà con sẽ sang hẳn một trang mới. Để chốt lại vấn đề ngày hôm nay, chúng ta thực sự đang đứng trước một ngã rẽ. Bà con sẽ chọn cách tiếp tục giải phân một cách mù quáng, rồi đứng nhìn tiền bảng dừa trôi theo dòng nước vì cố gắng chống lại lực hấp dẫn khổng lồ của tự nhiên. Hay chúng ta sẽ bắt đầu canh tác như những chuyên gia thực thụ, biết nương theo và vắt kiệt sức mạnh của lực thủy triều dưới lòng đất để tối ưu hóa từng động vốn bỏ ra. Quyết định nằm ở chính bà con. Cảm ơn bà con đã theo dõi bản phân tích chuyên sâu này. Hãy mạnh dạn áp dụng, chúc bà con những vụ mùa bội thu, trúng mùa được giá và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.